Ngày trước khi kết hôn, người đàn ông đã cho một người phụ nữ khác mượn hết tiền cưới. Cô gái tức giận bỏ về nhà mẹ đẻ. Trong tình thế bất đắc dĩ, người đàn ông chỉ có thể đến nhà cố gắng chịu nhục để xin lỗi. Chú Lâm, chú đang bận à? Dì Ngọc Giao đâu rồi? Lâm Đại Vĩ thấy Lục Giang Đình đến, liền cầm một xẻng phân gà ném thẳng vào anh ta. Đây, Lục Giang Đình bị tạt đầy mặt phân gà. Chú, cháu biết cháu sai rồi. Cháu đến đây để xin lỗi Ngọc Giao. Cháu sẽ bù đắp cho cô ấy. Cuộc đời còn dài. Trong tương lai cháu sẽ dùng cả đời để bù đắp cho cô ấy. Không cần lời xin lỗi của cậu. Cút đi. Lâm Đại Vĩ cầm xẻng định tung một cú trượt chân vào anh ta. Nhưng kỹ thuật không bằng người. Cú trượt chân bay thẳng ra ngoài. Anh ta còn bị đối phương dẫm lên, không thể động đậy. Lâm Đại Vĩ tức giận phun một ngụm nước bọt vào anh ta. Ai bảo cậu đến đây? Tao bảo mày cút, không hiểu à? Chú, cháu thực sự biết sai rồi. Nếu chú muốn đánh cháu để giải tỏa thì cứ đánh đi. Nhưng đừng dùng xẻng. Xẻng có thể giết chết người mà. Hay quá nhỉ? Hừ, đánh mày còn sợ bẩn tay. Tao không đánh mày. Nhưng mày cũng đừng mong có tương lai gì với Ngọc Giao nữa. Tao nói cho mày biết, hôn nhân này nhất định phải hủy. Chú, hay là làm như này đi. Tiệc cưới vẫn tổ chức. Chỉ là không thể làm 20 bàn được. Chỉ làm 3 năm bàn thôi. Mời người thân đến ăn cơm. Chú thấy thế nào? Không được, đừng nói 3 năm bàn. Cậu có làm 30 bàn cũng không được. Cút, cút ngay bây giờ. Lục Giang Đình nhìn thấy dáng vẻ kích động của Lâm Đại Vĩ, thầm nghĩ bây giờ không thể giao tiếp bình thường được. Lục Giang Đình rời khỏi nhà hàng xóm. Anh hỏi hàng xóm bên cạnh. Sáng sớm đã thấy Ngọc Giao và mẹ cô ấy ra ngoài. Không biết là đi thăm người thân hay vào thành phố rồi. Được, cảm ơn chú. Lục Giang Đình lại mang 2 túi kẹo trái cây trở về. Sao lại mang về rồi? Họ chắc chắn sẽ không nói gì hay ho đâu. Cậu chịu khó nhịn một chút, dỗ dành họ thật tốt. Ngọc Giao không ở nhà. Hàng xóm nói sáng sớm cô ấy và mẹ đã ra ngoài. Đi đâu rồi? Không biết, chiều tôi đến lại. À cũng được. Giang Đình, nhớ giữ thái độ tốt đấy. Dù sao chuyện này là lỗi của cậu. Ngọc Giao là cô gái tốt. Đừng bỏ lỡ cô ấy. Cậu biết rồi đấy. Lúc này, Lâm Ngọc Giao và mẹ cô, Diệp Liên, đã đến thị trấn. Hôm nay đến thị trấn chủ yếu là để trả lại những thứ chuẩn bị cho đám cưới. Cô ấy không định kết hôn nữa. Có thể trả lại thì trả. Nhưng thứ không trả được thì coi như họ đen đủi. Họ đến cửa hàng, cãi nhau với người ta nửa ngày. Nói hết lời hay ý đẹp, cuối cùng đã trả lại được vài món. Những thứ còn lại không thể trả được. Chúng ta mang về. Về sau xem cái nào dùng được. Để dành cho anh trai lấy vợ vào dịp Tết. Thiệt hại không lớn lắm. Nhìn đồng hồ, đã gần trưa.